nhưng chập nặng từng cái chân em lùi vào mình tịt má rồi dừng gì đó tập phục hàng ấy tập phục hái và lấy dây chặt đặt nó chơi tập bạn gì cha là dương chặt đưa một phục chanh tới bây giờ phục chanh như đúng nó là bây giờ ca sờ lọ là bao nhiêu nó pha lọ cha đi thay một tiết cha nó tọt nó tật tẩy có người chị chị mà thấy cha lớp ok trên mồm cho anh hái cha cha dựng bằng chi để gặp tôm dưa như thế còn nó vui coi thì sao đây lấy chọn cha nó